Bao nhiêu cân đấy anh? Ôi trời, tầm 3 cân vợ. Bưởi vừa trắng vừa to, ai chẳng thích. Thì bưởi vừa to vừa trắng vừa mềm. Chỗ này là 3 cân vợ. Gì 3 cân? Anh nhìn lại đi, 3 cân rưỡi hẳn hoi kia kìa. Bán hàng. Em ơi, của em hết 100. Em thông cảm nhá, chồng chị hôm nay hơi mất tập trung. Em biết mà, đứng trước một thứ hấp dẫn ấy thì người ta mất tập trung là điều dễ hiểu thôi, đúng không anh? Vườn bưởi diễn. Bưởi diễn là một giống bưởi nổi tiếng thuộc làng Diễn trước đây, này thuộc các phường Minh Khai, Phú Diễn, Phúc Diễn, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội. Bưởi diễn là loại quả có múi, vỏ bưởi khi chín màu vàng. Bưởi diễn có hai loại tôm xanh và tôm vàng, vị ngọt thơm, mọng nước, tôm ráo, khi bóc ra sờ không ướt tay. Bưởi diễn trồng càng lâu năm thì quả càng nhỏ, ăn càng ngọt. Giá trị của bưởi diễn còn thể hiện ở việc bảo quản được lâu, khi bưởi diễn để héo, xuống nước ăn càng ngon ngọt. Bưởi diễn dễ trồng và dễ sinh trưởng, mỗi gốc bưởi lâu năm cho ra trung bình từ 50-70 trái. Bưởi diễn còn là loài cây ăn quả khá phổ biến và nhiều dinh dưỡng. Câu ca dao, đề cam canh, bưởi diễn, hồng xuân đỉnh đã tạo lên thương hiệu loại cây ăn quả riêng cho từng vùng đặc trưng của Hà Nội. Mỗi trái bưởi diễn nặng trung bình khoảng 800g, 1000g. Đặc biệt nếu bưởi diễn càng lâu năm thì quả càng nhỏ, vỏ càng mỏng, ăn càng ngon ngọt mà không he đắng, không bị khô đầu tôm. Bưởi diễn mỗi năm chỉ có một mùa, chín vào đúng dịp Tết Nguyên Đán. Tương truyền trước đây cùng với cam canh, bưởi diễn là món quà của người dân xứ Canh Diễn thường dâng vua chúa, vì vậy mà nó còn được đặt tên là bưởi diễn tiến vua.